Chào mừng các bạn đến với kênh Đến Review. Hôm nay, chúng ta sẽ theo chân một người đàn ông tiến sâu vào rừng già. Điều khó tin là ông quyết định tự tay xây một căn biệt thự gỗ 2 tầng để nghỉ hưu giữa nơi hoang dã. Sau nhiều ngày tìm kiếm, John cuối cùng cũng chọn được một mảnh đất tựa lưng vào núi, hướng mặt ra nguồn nước. Mục tiêu của ông là biến sườn đồi hoang vắng này thành nơi có thể sinh sống suốt quãng đời còn lại. Điều đáng kinh ngạc là trong bán kính hàng chục cây số quanh đây không hề có dấu vết của con người. Nếu là bạn, chỉ được mang theo 3 món đồ để sinh tồn, bạn sẽ chọn những gì? Hãy để lại câu trả lời của mình. Xem ai mới là cao thủ sinh tồn thực sự. Ngay từ phần móng, John đã đặc biệt cẩn trọng. Ông dành rất nhiều tâm huyết cho công đoạn chống mục và chống ẩm, bởi tuổi thọ của cả căn nhà gỗ phụ thuộc vào bước này. Chỉ cần một sai sót nhỏ, mọi công sức sau đó đều có thể trở nên vô nghĩa. Khi các thanh ngang và cột được khóa chặt bằng kết cấu mộng, John bắt đầu dựng những bức tường đầu tiên. Ông sử dụng các rãnh mộng đã chuẩn bị từ trước, rồi ghép từng khúc gỗ như đang lắp một bộ xếp hình khổng lồ. Từng khúc gỗ nối tiếp nhau, và chỉ trong 2 tiếng rưỡi, 3 bức tường gỗ dày đã sừng sững mọc lên giữa khu rừng. Nhưng điều kỳ lạ là John lại cố tình chừa ra một khoảng trống rất lớn ở bên hông ngôi nhà. Ông đang tính toán điều gì? Câu trả lời sẽ sớm khiến bạn bất ngờ. Để ngăn hơi ẩm từ mặt đất xâm nhập, John trải thêm một lớp chống thấm dày quanh phần nền. Ngay sau đó, ông bắt đầu lắp các thanh gỗ vuông nhằm cố định hệ khung chịu lực phía trên. Khung nhà đã dần ổn định, nhưng một vấn đề sinh tồn khác lập tức xuất hiện. Mùa đông Siberia có thể đóng băng mọi thứ chỉ sau vài giờ. Vì vậy, việc sưởi ấm và nấu ăn phải được giải quyết ngay lập tức. Còn nhớ khoảng trống trên bức tường lúc nãy không? Đúng vậy, đó chính là vị trí dành cho chiếc lò sưởi khổng lồ. John bắt đầu thu gom một lượng lớn đất sét và đá từ khắp khu rừng. Ngay tại khoảng trống ấy, ông cẩn thận xếp chúng thành từng lớp. Chỉ sau một thời gian ngắn, một chiếc lò sưởi bằng đá đồ sộ đã hiện ra giữa căn nhà. Điều đặc biệt của chiếc lò sưởi này là nó không chỉ chịu nhiệt cực tốt, mà còn giống như một cục pin nhiệt khổng lồ của tự nhiên. Ngay cả khi ngọn lửa đã tắt lúc nửa đêm, những tảng đá vẫn tiếp tục tỏa ra hơi ấm. Nhờ đó, bên trong căn nhà luôn giữ được nhiệt độ dễ chịu. Phía sau lò sưởi, John thiết kế thêm một ống khói dẫn thẳng lên mái nhà. Không chần chừ, ông lập tức nhóm lửa để kiểm tra. Nhìn những làn khói cuộn mình bay vút lên bầu trời, John không giấu nổi nụ cười mãn nguyện. Hệ thống thông gió này hoạt động hoàn hảo, không hề có hiện tượng khói tràn ngược vào nhà. Để chiếc lò bền chắc hơn theo thời gian, ông cẩn thận trám kín các khe hở bằng một lớp vữa đặc. Sau khi hoàn thiện lò sưởi, John bắt đầu bước sang công đoạn lát sàn. Từng tấm gỗ đã qua xử lý được trải ra ngay ngắn, ghép khít với nhau gần như không có khe hở. Chỉ nhìn thôi cũng đủ cảm nhận được sự ấm áp của gỗ và cảm giác chắc chắn dưới chân. Nhưng với John, một căn nhà dành cho tuổi nghỉ hưu phải được hoàn thiện đến từng chi tiết. Vì thế, ông tiếp tục trải thêm một lớp chống ẩm bên dưới sàn, và ngay sau đó, công việc lợp mái tầng 1 chính thức bắt đầu. John cẩn thận điều chỉnh từng tấm ván để chúng khớp hoàn hảo với bộ khung. Sau khi hoàn thiện mái tầng 1, ông vẫn chưa dừng lại. John tiếp tục trải thêm một lớp chống thấm, chuẩn bị cho việc xây dựng tầng 2. Để tăng khả năng giữ nhiệt, ông nhét kín rêu khô vào từng khe hở giữa các khúc gỗ. Loại rêu này có thể tìm thấy ở khắp khu rừng, nhưng lại là vật liệu cách nhiệt tự nhiên vô cùng hiệu quả. Khi bắt tay vào dựng tầng 2, John thay đổi hoàn toàn cách thi công. Ông sử dụng một kết cấu gỗ phức tạp và chắc chắn hơn. Từng mối nối đều được cắt gọt chính xác đến từng chi tiết. Thiết kế này không chỉ ngăn gió lạnh, mà còn giúp khung gỗ tự điều chỉnh theo sự thay đổi của thời tiết, để không gian tầng 2 thông thoáng hơn. John cố tình trừ lại vài khoảng trống ở bên hông, đó sẽ là những ô cửa sổ toàn cảnh trong tương lai. Để thuận tiện cho việc di chuyển, ông tự tay chế tạo một chiếc thang gỗ khổng lồ. Nhờ đó, ông có thể leo lên mái nhà để hoàn thiện những công đoạn cuối. John tiếp tục lặp lại quy trình của tầng 1, lót thêm một lớp sàn gỗ dày và chắc chắn. Sau đó, ông quay trở lại mặt đất, bắt đầu lắp ráp bộ khung mái hình tam giác. Khi từng khung tam giác được dựng lên và liên kết với nhau, hình dáng của cả căn nhà lập tức trở nên bề thế và vững chãi hơn hẳn. Công đoạn lợp mái chính là phần đòi hỏi sự kiên nhẫn nhất của cả công trình. John cẩn thận lót từng tấm gỗ mỏng lên bộ khung tam giác, đồng thời, ông còn khéo léo chừa lại một ô cửa mái tinh xảo ở bên hông. Chính chi tiết nhỏ này đã tạo nên điểm nhấn đặc biệt. Nó không chỉ giúp gác mái đón thêm ánh sáng, mà còn khiến cả căn nhà trở nên sang trọng hơn. Chỉ trong chốc lát, căn nhà gỗ đơn sơ đã mang dáng dấp của một biệt thự giữa rừng. Ngay sau đó, những cuộn vật liệu chống thấm được đưa lên mái nhà. John cẩn thận phủ và cố định từng lớp. Đây sẽ là lớp phòng thủ quan trọng chống lại mưa và tuyết, nhưng như vậy vẫn chưa đủ. Để đối phó với những cơn gió dữ dội trong rừng, ông tiếp tục gia cố thêm một lớp gỗ chống mục. Đến lúc này, căn nhà gỗ cuối cùng cũng được khoác lên mình một lớp áo giáp hoàn chỉnh. Quay trở lại tầng 1, John tận dụng độ cong tự nhiên của những khúc gỗ. Ông quyết định tạo ra một món đồ nội thất đặc biệt. Sau khi ghép các tấm ván lại với nhau, một chiếc ghế nằm thư giãn phiên bản giới hạn giữa rừng đã ra đời. Phải thừa nhận rằng, người đàn ông này thực sự biết cách tận hưởng cuộc sống. Ông còn mang thêm 2 khúc gỗ lớn vào nhà để làm bàn và ghế. Chỉ với vài thao tác đơn giản, một góc uống trà, nấu ăn và nghỉ ngơi đã hoàn thiện. Sau đó, John bắt đầu hoàn thiện công đoạn cuối cùng của bức tường phía trước. Ông cẩn thận đưa từng khúc gỗ vào đúng vị trí, mọi khe hở đều được nhồi kín bằng rêu khô. Ông không muốn bất kỳ luồng gió lạnh nào có cơ hội lọt vào bên trong. Riêng phần cửa sổ vẫn chưa được lắp kính, vì vậy, John tạm thời che chúng lại bằng một tấm nhựa trong. Ngay chính giữa mặt trước của ngôi nhà, ông để lại một lối vào rộng rãi và lắp lên đó một cánh cửa gỗ dày, có khả năng giữ nhiệt. Nhưng dường như John vẫn chưa hài lòng. Ông tiếp tục sáng tạo thêm những chi tiết trang trí cho tầng 2. Những khúc gỗ có màu đỏ tự nhiên được ông lựa chọn rất kỹ lưỡng. Chúng khiến cả tầng 2 mang dáng vẻ của một căn biệt thự nghệ thuật giữa rừng sâu. Ngay cả bệ cửa sổ và cánh cửa cũng được sơn màu đỏ nhạt, giữa màu xanh của rừng cây,
tất cả trở nên nổi bật một cách đầy cuốn hút. Tuy nhiên, đúng lúc mọi việc đang diễn ra thuận lợi, một sự cố nhỏ bất ngờ xảy ra. Do bên trong vẫn chưa có cầu thang cố định, John đã suýt ngã khi bước từ con dốc lên tầng 2. May mắn là ông kịp giữ thăng bằng trong gang tấc. Ngay lập tức, ông quyết định tạm dừng công việc xây dựng, cầm chiếc xẻng lên, John bắt đầu đào các bậc thang trên sườn dốc. Không chỉ giúp việc đi lại an toàn hơn, những bậc thang này còn khiến toàn bộ công trình trở nên đẹp mắt và có chiều sâu hơn hẳn. Những công đoạn tiếp theo mới thực sự cho thấy John là một người cực kỳ tinh tế. Ông bắt đầu lắp đặt hàng cửa sổ kính cho tầng 2. Khoảnh khắc ánh nắng xuyên qua lớp kính, cả không gian bên trong lập tức trở nên sáng bừng và đầy sức sống. Nhưng John vẫn chưa dừng lại ở đó. Cuối cùng, ông tự tay đóng một chiếc giường gỗ cỡ lớn ở tầng 2, đi kèm là bộ bàn ghế đồng bộ do chính ông chế tác. Chỉ nhìn thôi cũng đủ hiểu, nơi này sẽ trở thành phòng ngủ lý tưởng của John trong tương lai. Đến lúc này, căn nhà cơ bản đã hoàn thiện, nhưng dường như sự cầu toàn của John vẫn chưa kết thúc. Ông cảm thấy lối lên tầng 2 cần có một chiếc cầu thang xứng tầm hơn. Vì vậy, ông tiếp tục chọn những thanh gỗ màu hồng nhạt, từng chi tiết được chế tác thành một chiếc cầu thang có tay vịn đầy tinh xảo. Ngay khi chiếc cầu thang được lắp vào, đẳng cấp của cả căn nhà như được nâng lên thêm một bậc. Thời gian cứ thế lặng lẽ trôi qua. Buổi sáng trên núi bắt đầu xuất hiện những lớp xương giá đầu tiên. John tận dụng những viên đá vụn và mảnh gỗ còn sót lại, ông biến khoảng đất trước cửa thành một sân nhỏ bằng phẳng và gọn gàng. Nhờ cách làm đơn giản này, việc đi vào nhà giữa những ngày mưa tuyết sẽ không còn mang theo bùn đất nữa. Vài ngày sau, trận tuyết đầu tiên trong năm đã lặng lẽ kéo đến. Những bông tuyết trắng bắt đầu phủ kín căn nhà gỗ 2 tầng. Khung cảnh trước mắt đẹp chẳng khác nào một bức tranh cổ tích. Dù cái lạnh ngày càng khắc nghiệt, John vẫn tiếp tục hoàn thiện ngôi nhà của mình. Ông dựng xung quanh một hàng rào gỗ tinh xảo. Ngay khi hàng rào hoàn thành, căn nhà bỗng mang đến cảm giác an toàn và ấm cúng lạ thường. Cuối cùng, ngôi nhà mới cũng hoàn thiện. John chậm rãi nhóm lửa trong lò sưởi, tiếng củi cháy lách tách vang lên giữa đêm đông tĩnh lặng. Ánh lửa ấm áp hắt lên gương mặt đã hằn dấu thời gian của ông. Ông tự tay chuẩn bị cho mình một bữa ăn nóng hổi, rồi ngồi xuống bên bộ bàn ghế do chính mình chế tác. Bên ngoài cửa sổ là khu rừng phủ đầy tuyết trắng và tĩnh lặng. Bên trong căn nhà, hơi ấm đang lan tỏa khắp không gian. Nồi thức ăn vẫn bốc khói nghi ngút. Có lẽ đây chính là cuộc sống nghỉ hưu bình yên mà rất nhiều người hằng mơ ước. Còn nếu là bạn, bạn có sẵn sàng buông chiếc điện thoại xuống, rời xa sự ồn ào của thành phố, để tự tay xây dựng một ngôi nhà như thế này giữa thiên nhiên hoang dã không? Hãy để lại câu trả lời của bạn dưới phần bình luận và hẹn gặp lại trong những hành trình sinh tồn tiếp theo trên kênh Trần Thến Review.